Một cây làm chẳng nên non, ba cây chụm lại nên hòn núi cao. Nếu như một mình Mỹ không đủ sức để ngăn chặn tham vọng xâm chiếm Đài Loan của Trung Quốc, thì đã có Úc và Ý cùng lên tiếng về vấn đề này. Trong khi nghị sĩ Úc khẳng định cần phải chấm dứt chính sách một Trung Quốc dù Bắc Kinh phẫn nộ, thì tại cuộc họp thượng đỉnh G20 vừa qua, Ý cũng đã lần đầu tiên lên tiếng bày tỏ quan ngại với Trung Quốc về vấn đề Đài Loan. Không chỉ có hòn đảo được cho là cố chấp Đài Loan, cuộc chiến điều tra nguồn gốc của đại dịch Covid-19 tiếp tục khiến cho hai ông lớn của thế giới là Mỹ và Trung Quốc bị cuốn vào vòng xoáy tranh cãi. Sau khi Văn phòng Giám đốc Tình báo Quốc gia Mỹ công bố bản báo cáo chi tiết hơn về cuộc điều tra nguồn gốc Covid-19 kéo dài 90 ngày theo như yêu cầu của Tổng thống Mỹ Joe Biden, thì Trung Quốc đã lên tiếng mỉa mai. Mỹ có nói dối 1.000 lần nữa thì cũng chỉ là nói dối. Mới đây, Bắc Kinh tiếp tục yêu cầu điều tra phòng thí nghiệm Fort Detrick của Mỹ về nguồn gốc Covid-19. Không chỉ đang căng thẳng với Trung Quốc mà mối quan hệ của Mỹ và Nga cũng không khá hơn là bao, nhất là khi tàu chỉ huy USS Mount Whitney của Mỹ tiến vào Biển Đen, Nga lại được một phen tức giận. Các thông tin đáng chú ý khác, hội nghị thượng đỉnh G20 bế mạc với cam kết tích cực về chống biến đổi khí hậu. Khai mạc hội nghị COP26 tại Glasgow, Đức Giáo hoàng Francis đồng ý thực hiện chuyến thăm đầu tiên đến Ấn Độ kể từ năm 1999. Tại Thái Lan, thủ đô Bangkok đón những du khách đầu tiên không cần cách ly. Nhật Bản thiết kế lại đồng xu 500 yên sau 21 năm. Tỷ phú Elon Musk thách thức quan chức Liên Hiệp Quốc sao kê cách thức xóa đói bằng 6 tỷ đô la. Nếu được thì ông sẵn sàng chi ngay. Và đây là FBNC Thế giới hôm nay. Mời quý vị bắt đầu theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, trong một cuộc phỏng vấn với đài truyền hình của Úc, Thượng nghị sĩ Eric Abetz cho biết Úc có nghĩa vụ phải bảo vệ Đài Loan khỏi sự xâm lược của Trung Quốc, đồng thời kêu gọi chính phủ của Thủ tướng Scott Morrison nên đảo ngược lại chính sách một Trung Quốc, ngay cả khi quyết định này khiến cho Bắc Kinh phẫn nộ. Trong một cuộc phỏng vấn với đài truyền hình của Úc, Thượng nghị sĩ Eric Abetz nói, tôi muốn nhìn thấy mối quan hệ ngoại giao đầy đủ giữa Úc và Đài Loan. Ngoài ra, ông còn cho rằng Úc có nghĩa vụ phải bảo vệ Đài Loan khỏi sự xâm lược của Trung Quốc, thậm chí là kêu gọi chính phủ hãy đảo ngược chính sách một Trung Quốc, dù ông biết quyết định này sẽ khiến Bắc Kinh tức giận. Động thái này được đưa ra trong bối cảnh quan hệ song phương giữa Úc và Trung Quốc tiếp tục kéo dài âm ỉ trên nhiều lĩnh vực, đặc biệt là về thương mại. Trước đó, người đứng đầu cơ quan ngoại giao Đài Loan ông Ngô Chiêu Tiếp nói rằng hòn đảo đang trong tình thế gần như chiến tranh với Trung Quốc và mong muốn được Úc hỗ trợ. Thượng nghị sĩ Abetz nói thêm, hy vọng là những dự đoán của tôi sẽ không thành sự thật, nhưng nếu có thì tôi cũng muốn nói rằng người Úc rất giỏi trong việc bảo vệ đồng minh, nhất là những đồng minh tin tưởng vào dân chủ, tự do và pháp quyền. Đó cũng là cách vận hành chính quyền của Đài Loan, văn hóa chính trị và luật pháp của họ rất giống Úc, vì vậy chúng tôi có nhiệm vụ bảo vệ hòn đảo. Mặc dù Úc và Đài Loan không có quan hệ ngoại giao chính thức, nhưng Canberra đã mở văn phòng Úc tại Đài Bắc và vận hành cơ quan này như một đại sứ quán trên thực tế trong 4 thập kỷ. Phát biểu của ông Abetz được đưa ra vào lúc kỷ niệm 40 năm thành lập văn phòng này. Nhân dịp này, ông cho rằng Úc nên ký Hiệp định Thương mại Tự do với Đài Loan. Tại hội nghị thượng đỉnh G20 diễn ra ở Ý vào hôm Chủ nhật 31 tháng 10, các quan chức của Ý đã lần đầu tiên bày tỏ lo ngại với Trung Quốc về căng thẳng ở eo biển Đài Loan. Theo đó, các quan chức Ý đã kêu gọi Bắc Kinh giải quyết vấn đề này cùng với các cáo buộc vi phạm nhân quyền và đàn áp chính trị ở Hồng Kông và Tân Cương thông qua đối thoại hòa bình. Tại hội nghị thượng đỉnh G20 diễn ra ở Ý vào hôm Chủ nhật 31 tháng 10, các quan chức của Ý đã lần đầu tiên bày tỏ lo ngại với Trung Quốc về căng thẳng ở eo biển Đài Loan. Ngoài ra, hai bên còn thảo luận về quan hệ EU-Trung Quốc, Afghanistan, an ninh khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương và bắt đầu lại đối thoại về nhân quyền. Tuy nhiên, hai bên không cung cấp thêm chi tiết về các cuộc đối thoại này. Bộ Ngoại giao Ý tuyên bố rõ ràng rằng Ngoại trưởng nước này là ông Luigi Di Maio bày tỏ mối quan ngại sâu sắc của chính phủ Ý về tình hình ở eo biển Đài Loan. Ông Di Maio hy vọng hai bên có thể xoa dịu căng thẳng thông qua đối thoại hòa bình. Ông Di Maio cũng nhấn mạnh mối quan tâm của Ý đối với nhân quyền ở Tân Cương và Hồng Kông, đồng thời bày tỏ hy vọng Trung Quốc có thể nối lại các cuộc đàm phán cấp cao với EU về những vấn đề này. Tuy nhiên, hãng thông tấn Tân Hoa Xã của Trung Quốc đã không đề cập đến những vấn đề nhạy cảm này trong thông cáo báo chí, thay vào đó họ chỉ tập trung vào việc mở rộng hợp tác thực tế với Ý. Mới đây, Viện Mỹ tại Đài Loan AIT đã thông báo trên Facebook rằng Mỹ đã gửi thêm 1,5 triệu liều vaccine Moderna cho Đài Loan vào ngày 1 tháng 11, đồng thời nhấn mạnh Đài Loan là một nền dân chủ sôi nổi, là một đối tác giá trị và một người bạn đáng tin cậy của Mỹ. Theo các bức ảnh được đăng tải, lô vaccine được vận chuyển trên một chuyến bay của China Airlines từ Louisville, Kentucky. Kết hợp với 2,5 triệu liều được gửi vào tháng 6, thì tổng số liều vaccine mà Mỹ viện trợ cho Đài Loan tính đến nay đã lên 4 triệu liều.
Trước đó, vào sáng ngày 31 tháng 10, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price thông báo đợt viện trợ mới này và đăng ảnh các đại diện Mỹ chụp hình kỷ niệm trước lô vaccine trong một nhà kho ở Louisville. Bà Tiêu Mỹ Cầm, đại diện của Đài Loan tại Mỹ, đã đăng lại tweet của ông Price, đồng thời gửi lời cảm ơn Mỹ vì nghĩa cử cao đẹp này, nói thêm rằng việc này tiếp thêm sức mạnh cho Đài Loan trong cuộc chiến chống lại dịch bệnh. Và cuộc chiến điều tra nguồn gốc của đại dịch Covid-19 tiếp tục khiến cho hai ông lớn của thế giới là Mỹ và Trung Quốc bị cuốn vào vòng xoáy tranh cãi sau khi Văn phòng Giám đốc Tình báo Quốc gia Mỹ công bố bản báo cáo chi tiết về cuộc điều tra nguồn gốc Covid-19 kéo dài 90 ngày theo như yêu cầu của Tổng thống Joe Biden. Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã lên tiếng mỉa mai, Mỹ có nói dối 1000 lần thì vẫn chỉ là nói dối. Và những tưởng đến đây là xong. Nhưng không, Trung Quốc tiếp tục kêu gọi Mỹ thay vì đòi điều tra Trung Quốc thì hãy điều tra phòng thí nghiệm Fort Detrick của chính mình. Mới đây, phát thanh viên của Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc CCTV Li Zimong cho biết trong một video rằng báo cáo gần đây của Mỹ về nguồn gốc Covid-19 là một nước đi chính trị và mang đầy tính dối trá. Đồng thời, bà Li cho rằng thế giới cũng đã nhiều lần kêu gọi Mỹ công bố các báo cáo về nguồn gốc Covid-19 tại phòng thí nghiệm sinh học Fort Detrick. Nội dung của video như sau. Khi cố tình tạo ra một vụ lùm xùm xoay quanh nguồn gốc Covid-19, Mỹ chỉ ngồi đó mà chẳng làm gì cả. Sau khi tung ra một bản tóm tắt về nguồn gốc dịch bệnh trong tháng 8 vừa qua, Mỹ lại tiếp tục tung ra thêm một thứ gọi là báo cáo giải mật, ngoại trừ làm cho mũi của Pinocchio dài hơn. Ý nói Mỹ liên tục tung tin sai sự thật. Các bản báo cáo này không có gì khác ngoài những lời nói dối được chính trị hóa. Hành động chứng minh Mỹ đang chính trị hóa vấn đề là yêu cầu cộng đồng tình báo điều tra nguồn gốc của virus. Kết luận của cơ quan này chứa đầy tính toán chính trị, không mang tính khoa học và cũng không đáng tin cậy. Đây là một lời cảnh báo nghiêm khắc đối với Mỹ rằng họ không thể tự minh oan cho mình bằng cách bôi nhọ quốc gia khác. Mỹ là nước thất bại nhất thế giới trong cuộc chiến chống lại virus khi có hơn 45 triệu ca mắc và số người tử vong là 750.000 người. Video của bà Lee kết luận rằng Mỹ đã im lặng về Fort Detrick trong một khoảng thời gian dài, mặc cho những người dùng Internet trên khắp thế giới đã nhiều lần kêu gọi tung báo cáo nghiên cứu về phòng thí nghiệm sinh học này. Nếu cộng đồng tình báo Mỹ rất giỏi trong việc tạo ra báo cáo, tại sao không công bố báo cáo truy tìm nguồn gốc virus tại Fort Detrick? Chúng tôi yêu cầu Mỹ hãy trả lời câu hỏi này. Và liên quan đến mối quan hệ Mỹ-Nga, vào ngày 1 tháng 11, hạm đội 6 của Mỹ thông báo trên Twitter rằng tàu chỉ huy USS Mount Whitney đã đi vào Biển Đen để tham gia các hoạt động chung với Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO. Đáp lại, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov tuyên bố các hoạt động này của phía Mỹ không đóng góp cho sự ổn định toàn cầu, mà chỉ càng thúc đẩy các quốc gia ven bờ theo đuổi những chính sách mang tính đối đầu. Theo thông cáo từ hạm đội 6 của Mỹ, tàu chỉ huy USS Mount Whitney đã bắt đầu hải trình hướng Bắc đến Biển Đen để hoạt động với các đồng minh và đối tác NATO ở khu vực này. Tuy nhiên, thời điểm khởi hành vẫn chưa được xác định. Bên lề hội nghị thượng đỉnh G20, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov tuyên bố các hoạt động này của Mỹ không đóng góp cho sự ổn định toàn cầu, mà chỉ càng thúc đẩy các quốc gia ven bờ theo đuổi những chính sách mang tính đối đầu. Trước đó, vào hôm 30 tháng 10, Trung tâm Kiểm soát Quốc phòng Nga cho biết hạm đội Biển Đen của Hải quân nước này đang theo dõi tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường USS Porter của Mỹ đã vào Biển Đen. Người đứng đầu cơ quan ngoại giao Nga khẳng định nước này luôn sẵn sàng trước bất kỳ mối đe dọa nào và Moscow luôn chủ động trong việc bảo đảm an ninh lãnh thổ nói chung và tại Biển Đen nói riêng. Vào ngày 31 tháng 10 vừa qua, Hội nghị thượng đỉnh nhóm 20 nền kinh tế hàng đầu thế giới G20 đã bế mạc tại thủ đô Rome của Ý sau 2 ngày họp tuyên bố chung, lần đầu tiên ghi nhận các cam kết tương đối mạnh mẽ về chống biến đổi khí hậu. Trong tuyên bố chung được đưa ra sau 2 ngày họp, lãnh đạo các nước G20 khẳng định sự ủng hộ mạnh mẽ của nhóm các nền kinh tế lớn nhất thế giới đối với cuộc chiến chống đại dịch Covid-19, đặc biệt là đối với những người dễ bị tổn thương. Các nhà lãnh đạo của G20 đã cam kết sử dụng tất cả các công cụ sẵn có để giải quyết hậu quả đại dịch, duy trì sự phục hồi và luôn cảnh giác với những thách thức toàn cầu như gián đoạn chuỗi cung ứng. Đề cao vai trò thiết yếu của vaccine trong cuộc chiến chống lại đại dịch, các nhà lãnh đạo cam kết sẽ nỗ lực để đảm bảo tiếp cận vaccine kịp thời, bình đẳng với giá cả phải chăng, chất lượng và hiệu quả, đặc biệt là đối với nhu cầu của các nước có thu nhập trung bình. Về biến đổi khí hậu, các nhà lãnh đạo cam kết với mục tiêu thỏa thuận Paris là giữ cho nhiệt độ trung bình toàn cầu tăng dưới 2 độ C và theo đuổi các nỗ lực để hạn chế xuống dưới 1,5 độ C so với mức thời kỳ tiền công nghiệp. Các thành viên G20 chiếm gần 2/3 dân số thế giới, hơn 80% tổng sản phẩm quốc nội và 75% thương mại toàn cầu. Hội nghị thượng đỉnh kéo dài 2 ngày được tổ chức dưới sự chủ trì của Chủ tịch G20 là nước Ý. Indonesia sẽ đảm nhận chức vụ này từ tháng 12 năm 2021.
Thưa quý vị, ngay sau khi bế mạc hội nghị thượng đỉnh G20, hội nghị lần thứ 26 của các bên về biến đổi khí hậu Liên Hiệp Quốc COP26, vốn bị trì hoãn một năm do đại dịch Covid-19, đã chính thức được khai mạc tại Glasgow, Scotland. Hội nghị lần thứ 26 của các bên về biến đổi khí hậu của Liên Hiệp Quốc COP26 diễn ra vào thời điểm thế giới đã trải qua hàng loạt thảm họa thời tiết liên quan đến biến đổi khí hậu, từ lũ lụt nghiêm trọng đến cháy rừng. Các vấn đề chính trong chương trình nghị sự bao gồm hoàn thiện các quy tắc cho cơ chế thị trường của thỏa thuận Paris và cam kết tài chính chưa được đáp ứng của các nước phát triển với các nước đang phát triển. Tất cả quốc gia trên thế giới đang chứng kiến tác động tàn khốc của biến đổi khí hậu và hành tinh chung của chúng ta đang thay đổi theo hướng xấu nhất và chúng ta chỉ có thể cùng nhau giải quyết vấn đề đó thông qua hệ thống quốc tế. Trong cuộc họp báo diễn ra cùng ngày, một số người tham dự đã khen ngợi quyết tâm của Trung Quốc trong việc đối phó với biến đổi khí hậu. Là hội nghị đầu tiên sau chu kỳ đánh giá 5 năm theo thỏa thuận Paris được ký kết vào năm 2015, COP26 sẽ kéo dài đến hết ngày 12 tháng 11. Dẫn thông tin từ hai quan chức cấp cao Thổ Nhĩ Kỳ, hãng tin Reuters cho biết Tổng thống Tayyip Erdogan sẽ không tham gia hội nghị thượng đỉnh về biến đổi khí hậu của Liên Hiệp Quốc COP26 do nước này không đạt được các thỏa thuận với Anh. Theo kế hoạch, sau khi tham dự hội nghị thượng đỉnh G20 ở Rome, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan sẽ đến Scotland để cùng hội nhóm các nguyên thủ quốc gia khắp nơi trên thế giới tại hội nghị về biến đổi khí hậu của Liên Hợp Quốc COP26. Tuy nhiên, ông Erdogan lại hạ cánh trở về Thổ Nhĩ Kỳ vào nửa đêm hôm qua. Chia sẻ về lý do đó, truyền thông Thổ Nhĩ Kỳ dẫn lời ông Erdogan phát biểu trên máy bay rằng Ankara đã đưa ra các yêu cầu về an ninh tại hội nghị COP26, song không được đáp ứng. Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ còn chia sẻ thêm, Thủ tướng Anh Boris Johnson ban đầu cho biết vấn đề đã được giải quyết, song đến phút cuối, nhà lãnh đạo Anh lại nói rằng phía Scotland đang gây khó khăn. Ông Erdogan nhấn mạnh, chúng tôi có nghĩa vụ phải bảo vệ phẩm giá của mình. Theo Reuters, trong bối cảnh các nhà lãnh đạo trên thế giới tập hợp về Glasgow, Scotland để tham gia hội nghị COP26, thì tại Thổ Nhĩ Kỳ, nhiều người dân nước này đang kêu cứu vì nạn hạn hán kéo dài suốt thời gian qua, mà theo họ, nguyên nhân lớn nhất vẫn là do biến đổi khí hậu. 8 tháng qua, lần đầu tiên mưa rơi trên các cánh đồng của ông Bika Ikli ở đông nam Thổ Nhĩ Kỳ là vào tuần trước. Ông và những người nông dân khác cho rằng nguyên nhân gây ra tình trạng này là do biến đổi khí hậu. Ông Ikli không thể trồng lúa mùa vụ đông do đất khô cằn, chỉ khi nào có nhiều mưa hơn trong những tuần tới thì mới có thể. Tuy nhiên đến khi đó ông sợ rằng lại quá thời gian để trồng lúa mì. Bạn thấy đấy, trời cần phải đổ mưa liên tục trong nhiều tháng để nước có thể chạm tới mạch nước ngầm. Theo tình hình hiện tại, trời chỉ có thể sẽ mưa trong 2 đến 3 ngày, nhưng tôi không rõ điều gì sẽ xảy ra sau đó. Chúng tôi tin rằng người nông dân Thổ Nhĩ Kỳ đang phải đối mặt với đợt hạn hán tồi tệ nhất trong những năm gần đây, vì nơi này đã không có mưa trong suốt 8 năm qua. Khi nhìn cánh đồng khô khốc của mình, người nông dân này chán nản thốt lên, làm thế nào mà người nông dân có thể sản xuất trong điều kiện thời tiết như thế này? Bên cạnh hạn hán kéo dài, Thổ Nhĩ Kỳ còn hứng chịu lũ quét ở khu vực Biển Đen và cháy rừng lớn ở các khu vực phía nam trong mùa hè. Các nhà bảo vệ môi trường cho biết biến đổi khí hậu và các phương pháp canh tác quá mức đã làm tăng nguy cơ thiếu nước, nhất là vào cuối năm 2020. Theo dữ liệu chính thức, mực nước tại các đập đã giảm xuống mức thấp kỷ lục do thiếu mưa. Đầu tháng này, Thổ Nhĩ Kỳ đã trở thành thành viên cuối cùng của các nền kinh tế G20 phê chuẩn Hiệp định Khí hậu Paris. Ông Ikli cho biết, ông lo sợ rằng hành động để giải quyết lượng khí thải carbon theo thỏa thuận sẽ là quá muộn. Ông nói Thổ Nhĩ Kỳ đã ký Hiệp định Khí hậu Paris, nhưng rồi sẽ thế nào? Chúng ta đã phá hủy thiên nhiên, vì vậy tôi không thấy hiệp định này có ý nghĩa gì cả. Thưa quý vị, Thủ tướng Ý Mario Draghi vừa mới có cuộc gặp với Ủy viên Quốc vụ kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị vào hôm Chủ nhật tại Rome. Tại đây, hai bên cho biết quan hệ song phương đã duy trì được đà phát triển tốt đẹp. Cả hai quốc gia đều là những nền văn minh cổ đại và họ có thể nhìn vào sự phát triển của nhau với góc nhìn khái quát và chấp nhận những khác biệt một cách hòa bình. Thủ tướng Ý Mario Draghi vừa qua đã có cuộc gặp với Ủy viên Quốc vụ kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị hôm Chủ nhật tại Rome, Ý. Tại đây, ông Vương Nghị cho biết Trung Quốc sẵn sàng nhập khẩu nhiều sản phẩm chất lượng cao hơn từ Ý và hy vọng Ý sẽ cung cấp một môi trường kinh doanh cởi mở, công bằng và không phân biệt đối xử cho các công ty Trung Quốc. Ông nói công nghệ tiên tiến của Ý kết hợp với thị trường quy mô lớn của Trung Quốc sẽ tạo động lực lâu dài cho sự hợp tác cùng có lợi giữa hai nước. Bộ trưởng Trung Quốc cho biết hai bên cần ủng hộ lẫn nhau trong việc đăng cai Thế vận hội mùa đông Bắc Kinh và Thế vận hội mùa đông Milan, đồng thời quan tâm đến các lợi ích cốt lõi của nhau. Ông cũng bày tỏ hy vọng rằng Úc sẽ tiếp tục tuân thủ chính sách một Trung Quốc. Về phần mình, ông Draghi đồng ý rằng Ý và Trung Quốc nên cởi mở, tôn trọng và ủng hộ lẫn nhau, đồng ý rằng đất nước của ông tuân thủ chính sách một Trung Quốc và ủng hộ Thế vận hội mùa đông Bắc Kinh.
lưu ý rằng Ý sẽ không áp dụng các chính sách phân biệt đối xử với các doanh nghiệp Trung Quốc. Ông Draghi cho biết đất nước của ông sẵn sàng tăng cường liên lạc và phối hợp với Trung Quốc trong việc giải quyết vấn đề biến đổi khí hậu và các vấn đề khác. Cũng theo Reuters, mới đây Giáo hoàng Francis đã nhận lời mời của Thủ tướng Narendra Modi để đến thăm Ấn Độ trong một nỗ lực thay đổi quan hệ song phương sau thất bại trong các cuộc đàm phán của chuyến đi Giáo hoàng vào năm 2017. Ở Ấn Độ, có khoảng 20 triệu người Công giáo La Mã ở Ấn Độ, chiếm khoảng 1,5% dân số trong 1,3 tỷ người, khoảng 80% người dân Ấn Độ theo đạo Hindu. Năm 2016, Đức Giáo hoàng Francis cho biết ông gần như chắc chắn sẽ đến thăm Ấn Độ vào năm sau cùng với Bangladesh. Tuy nhiên, các nhà lãnh đạo Giáo hội Công giáo Ấn Độ đã không thuyết phục được Thủ tướng Modi, người đứng đầu một chính quyền theo chủ nghĩa dân tộc, để mời Giáo hoàng đến nước này. Lần cuối cùng mà một giáo hoàng đến thăm Ấn Độ là cựu giáo hoàng John Paul đệ nhị, người đã đến New Delhi vào năm 1992 để ban hành một tài liệu về giáo hội ở châu Á. Bộ Ngoại giao Ấn Độ cho biết lời mời dành cho giáo hoàng đến thăm Ấn Độ đã được chấp nhận một cách vui vẻ. Theo tuyên bố của Vatican, cuộc gặp giữa Đức Giáo hoàng và Thủ tướng Modi không được cung cấp thêm chi tiết. Đây là cuộc gặp đầu tiên giữa một giáo hoàng và một thủ tướng Ấn Độ trong hơn 2 thập kỷ. Tại khu vực Bắc Phi, phái bộ Liên Hiệp Quốc tại Libya mới đây cho rằng Quốc hội nước này cần phải sửa đổi luật bầu cử để các cuộc bầu cử tổng thống và Quốc hội được tổ chức vào ngày 24 tháng 12 tới đây, phù hợp được với kế hoạch hòa bình của đất nước. Phái bộ Liên Hiệp Quốc tại Libya mới đây cho biết nước này nên sửa đổi luật bầu cử để các cuộc bầu cử tổng thống và Quốc hội được tổ chức vào ngày 24 tháng 12 tới, vì cho rằng điều này là cần thiết để bảo toàn tính toàn vẹn của quá trình bầu cử và nâng cao uy tín cũng như việc chấp nhận kết quả bầu cử. Trong khi đó, người đứng đầu Ủy ban bầu cử quốc gia Libya, ông Imad al-Sayya nhấn mạnh rằng sự công bằng của Ủy ban và sự độc lập của cơ quan tư pháp Libya là những đảm bảo cơ bản cho tính toàn vẹn của các cuộc bầu cử lập pháp và tổng thống sắp tới. Ông Sayya cho biết mục tiêu của các cuộc bầu cử này là thống nhất các thể chế của nhà nước Libya và Ủy ban bầu cử quốc gia sẽ là một cơ quan độc lập, khách quan, không chịu sự chi phối của bất kỳ đảng phái chính trị nào. Ủy ban này sẽ thực hiện các tiêu chuẩn và nguyên tắc quốc tế với sự hỗ trợ của Liên Hiệp Quốc. Liên quan đến cơ chế giám sát các cuộc bầu cử, ông Sayya nói rằng các tổ chức địa phương và quốc tế được mời theo dõi các cuộc bầu cử và giám sát bầu cử. Trước đó, Hạ viện Libya ở miền Đông đã thông qua 2 luật riêng biệt để tổ chức bầu cử tổng thống vào ngày 24 tháng 12 tới, và cuộc bầu cử quốc hội sẽ được tổ chức vào một ngày chưa xác định sau đó. Mới đây, Thủ tướng Bắc Macedonia Zoran Zaev đã tuyên bố từ chức sau khi đảng của ông không giành được chiến thắng trong các cuộc bầu cử ở địa phương. Theo báo cáo, hơn 3.400 điểm bỏ phiếu đã mở cửa từ 7 giờ sáng đến 19 giờ theo giờ địa phương cho khoảng 1,82 triệu cử tri đã đăng ký đi bầu chọn các nhân vật và đảng phái sẽ điều hành đất nước tại địa phương trong 4 năm tới. Ông Zoran Zaev tuyên bố từ chức tại trụ sở của Đảng Liên minh Dân chủ xã hội Macedonia ở thủ đô Skopje. Trong cuộc họp báo, ông đã nhận trách nhiệm về thất bại lần này trong cuộc bầu cử, đồng thời tuyên bố từ chức thủ tướng và chủ tịch Đảng Liên minh Dân chủ xã hội Macedonia. Ông Zaev cũng chúc mừng đối thủ đối lập của mình là ông Christian Mikoski của Đảng Dân chủ Đoàn kết Dân tộc đã giành chiến thắng trong cuộc bầu cử lần này. Chuyển ra một thông tin về du lịch. Thưa quý vị, vào ngày 1 tháng 11 vừa qua, khách du lịch nước ngoài hoàn thành tiêm chủng đã bắt đầu được đến thủ đô Bangkok, Thái Lan để đi du lịch trong bối cảnh nước này đang trên đà mở cửa trở lại. Và đây là đợt du khách đầu tiên được đến Thái Lan trong 18 tháng qua mà không cần thực hiện quy định cách ly phòng dịch. Ngày 1 tháng 11 vừa qua, hàng trăm du khách nước ngoài đã đến sân bay quốc tế Bangkok, Thái Lan. Đây là đợt khách đầu tiên đến xứ Chùa Vàng này trong 18 tháng qua mà không phải cách ly. Hiện tại ở châu Âu trời khá lạnh, chúng tôi vừa chọn chuyến bay này và thật bất ngờ khi đây là chuyến bay quốc tế đầu tiên đến Thái Lan. Khách du lịch phải xuất trình thẻ xanh cho nhân viên y tế và bộ phận nhập cảnh khi đến nơi. Thẻ xanh này có dạng mã QR nhằm mục đích thay thế giấy chứng nhận nhập cảnh hoặc COE, giấy chứng nhận tư cách lưu trú do đại sứ quán hoặc lãnh sự quán Thái Lan cấp. Thái Lan là quốc gia có lượng khách du lịch quốc tế nhiều nhất tại khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Do dịch, Thái Lan đã mất khoảng 3 triệu việc làm trong ngành du lịch và lỗ khoảng 50 tỷ đô la Mỹ mỗi năm. Tuy nhiên, sự phát triển bị co lại của ngành du lịch không hoàn toàn là do nhu cầu yếu, mà còn do những hạn chế chặt chẽ của Thái Lan, bao gồm yêu cầu kiểm dịch trong khách sạn trong 14 ngày, xét nghiệm COVID-19 và bảo hiểm y tế lên tới 100.000 đô la Mỹ. Một quan chức cấp cao Singapore vừa cho biết tỷ lệ tử vong của nước này đang dần gia tăng do đại dịch. Người này nhấn mạnh Singapore có thể phải chứng kiến 2.000 ca tử vong vì COVID-19 mỗi năm. Theo Bộ trưởng cấp cao Singapore Johnny Puthucheary, tỷ lệ tử vong vì COVID-19 hiện nay ở Singapore là 0,2%, tương đương với tỷ lệ người chết do bệnh viêm màng phổi thông thường trước khi đại dịch bùng phát. Ông Puthucheary cũng cảnh báo điều này
đồng nghĩa với việc số ca tử vong vì COVID-19 sẽ tiếp tục tăng theo thời gian, bất chấp các nỗ lực chăm sóc y tế tốt nhất. Bộ trưởng Singapore ước tính đại dịch sẽ cướp đi sinh mạng của khoảng 2.000 người nước này mỗi năm, chủ yếu là nhóm người cao tuổi. Theo thống kê, đến nay hơn 80% trong tổng số 5,45 triệu dân Singapore đã nhận 2 liều vaccine ngừa COVID-19. Đa số các trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 tại nước này đều là có triệu chứng nhẹ hoặc không có triệu chứng. Khoảng 95% ca tử vong vì COVID-19 trong 6 tháng qua là những người trên 60 tuổi, trong số đó 72% chưa tiêm đủ 2 mũi. Quốc vụ Thanh Puthachary nói thêm rằng Singapore đang cố gắng sống chung với COVID-19, đồng thời khẳng định các nhà chức trách sẽ tiếp tục nỗ lực để giảm thiểu số ca tử vong. Vào cuối tháng trước, Singapore đã gia hạn các biện pháp hạn chế đến hết tháng này nhằm ngăn chặn sự lan rộng của đại dịch, trong bối cảnh số ca mắc mới tăng mạnh. Đồng thời, các nhà chức trách nước này đã đưa vaccine Sinovac của Trung Quốc vào chiến dịch tiêm chủng quốc gia, bên cạnh vaccine Pfizer, BioNTech và Moderna. Chuyển sang một thông tin tiếp, thưa quý vị, chính quyền thành phố Cáp Nhĩ Tân, tỉnh Hắc Long Giang, miền Đông Bắc Trung Quốc mới đây đã yêu cầu dừng tất cả các lớp học trực tiếp kể từ ngày 1 tháng 11 nhằm ngăn chặn đại dịch COVID-19 đang lây lan mạnh tại quốc gia này. Theo thông báo từ Sở Giáo dục thành phố Cáp Nhĩ Tân thuộc tỉnh Hắc Long Giang, Trung Quốc, tất cả học sinh từ lớp 3 trở lên của thành phố sẽ chuyển sang hình thức học trực tuyến bắt đầu từ tháng này. Quyết định trên được chính quyền Cáp Nhĩ Tân đưa ra sau khi nhận thấy dịch bệnh đang lây lan nhanh chóng trong khu vực cũng như toàn tỉnh. Đến nay, tỉnh Hắc Long Giang đã ghi nhận 55 trường hợp mắc COVID-19 lây nhiễm trong cộng đồng và 2 ca nhập cảnh. Cũng vào hôm 1 tháng 11, Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida cho biết chính phủ sẽ soạn một gói kích thích kinh tế quy mô lớn vào khoảng giữa tháng 11 tới để thúc đẩy Quốc hội thông qua một khoản ngân sách lớn vào cuối năm nay. Trong một cuộc họp báo sau khi đảng cầm quyền giành chiến thắng trong cuộc tổng tuyển cử, ông Kishida cũng cho biết Nhật Bản sẽ tìm cách đóng vai trò lãnh đạo trong việc thúc đẩy các chính sách trung hòa carbon cũng như cung cấp viện trợ cho khu vực ở châu Á và đầu tư vào năng lượng sạch. Ông nói thêm các bước này cũng là một phần của gói kích thích kinh tế của chính phủ. Nhật Bản đặt mục tiêu sẽ trung hòa carbon vào năm 2050. Và cũng tại Nhật Bản, vừa qua nước này đã bắt đầu phát hành đồng tiền xu 500 yên, tương ứng với khoảng 4,4 đô la Mỹ, được thiết kế lại lần đầu tiên sau 21 năm với những tính năng chống làm giả cao hơn. Về cơ bản, thiết kế mới không khác biệt nhiều so với trước đây, nhưng có 2 màu và có khắc một số chi tiết đặc biệt ở vành trong nhằm chống làm giả. Bộ Tài chính Nhật Bản có kế hoạch sản xuất 200 triệu yên tiền xu mới đến cuối tài khoá năm 2021 vào tháng 3 2022. Từ đây tới lúc đó thì khoảng 5 tỷ yên tiền xu mệnh giá 500 yên hiện hành vẫn có thể sử dụng được. Nhật Bản đang có kế hoạch phát hành một số tiền giấy mới vào năm 2024, lần đầu tiên sau 2 thập niên. Và kính thưa quý vị, chỉ còn chưa đến 100 ngày nữa thì Thế vận hội mùa đông Bắc Kinh 2022 sẽ khai mạc. Nước chủ nhà Trung Quốc mới đây đã công bố mẫu thiết kế huy chương dành cho sự kiện này với tên gọi Đồng Tâm. Ủy ban tổ chức Bắc Kinh cho biết, huy chương Olympic mùa đông 2022 được lấy cảm hứng từ chiếc mặt dây chuyền ngọc bích thời cổ xưa, tượng trưng cho sự cao quý và hòa bình. Còn huy chương Paralympic cũng có thiết kế tương tự, song có thêm phần tên sự kiện được chạm bằng chữ nổi. Theo ban tổ chức, thiết kế huy chương mang đậm văn hóa lĩnh Nam cũng như nền văn minh Trung Quốc đa dạng, với thông điệp chia sẻ vinh quang của Thế vận hội Olympic mùa đông Bắc Kinh. Huy chương Olympic và Paralympic mùa đông Bắc Kinh 2022 được công bố khi sự kiện chưa đến 100 ngày nữa sẽ khai mạc. Đây như một lời thông báo của Trung Quốc đến với thế giới rằng mọi công tác chuẩn bị đã hoàn tất. Họ sẵn sàng chào đón các vận động viên đến với giải đấu thể thao đang được mong đợi nhất hành tinh. Theo kế hoạch, Olympic Bắc Kinh 2022 sẽ được tổ chức từ ngày 4 đến ngày 20 tháng 2 năm sau, còn Paralympic Bắc Kinh 2022 cũng diễn ra sau đó từ ngày 4 đến ngày 13 tháng 3. Và mới đây, Giám đốc chương trình Lương thực Thế giới WFP của Liên Hiệp Quốc David Beasley đã kêu gọi các tỷ phú giàu nhất thế giới dành một phần tài sản của mình để giải quyết dứt điểm nạn đói trên thế giới. Ông Beasley đặc biệt nhắc đến tỷ phú Elon Musk và người sáng lập Amazon Jeff Bezos, bởi đây là hai người đang xếp đầu tiên trên bảng xếp hạng những người giàu nhất thế giới của Bloomberg. Theo ông Beasley, chỉ cần 6 tỷ đô la là có thể giúp 42 triệu người không chết vì đói. Đáp lại, ông Musk thách đố nếu WFP có thể miêu tả một cách chính xác về cách giải quyết nạn đói thế giới với 6 tỷ đô la và được kiểm toán minh bạch công khai, thì ông sẽ lập tức bán cổ phiếu của hãng xe điện Tesla và ngay lập tức quyên góp. Trên đảo La Palma, Tây Ban Nha, các nữ tu đang phải khổ sở quét dọn tro bụi từ núi lửa Cumbre Villa tại Nghĩa Trang để chuẩn bị cho ngày lễ tưởng nhớ những người đã khuất All Saints Day trong bối cảnh núi lửa vẫn đang tiếp tục phun trào.
Khác với mọi năm, người dân đảo La Palma của Tây Ban Nha phải đón ngày lễ Ocean Day năm nay trong nỗi buồn khi họ không thể đến nghĩa trang Las Manches để thăm những người đã khuất, do nơi này đang bị bao quanh bởi dung nham núi lửa Cumbre Vieja. Các giáo xứ địa phương đã dựng một khu vực tưởng nhớ tại quảng trường, nơi cư dân có thể đến đây và bày tỏ lòng thành kính với những người đã khuất. Nữ tu Vilma Consuelo, 24 tuổi, chia sẻ với truyền thông về tình cảnh đang diễn ra tại đảo La Palma. Họ đã mất tất cả vì núi lửa Cumbre Vieja, nhưng với sự giúp đỡ của Chúa, họ có thể sẽ vượt qua được. Kể từ ngày 19 tháng 9, dòng dung nham hơn 1.000 độ C của núi lửa Cumbre Vieja đã phá hủy hơn 3.000 công trình trên đảo, buộc hàng ngàn người phải sơ tán. Đến nay, giới chuyên gia vẫn chưa thể dự đoán được thời gian núi lửa Cumbre Vieja ngừng hoạt động. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Chào tạm biệt quý vị và hẹn gặp lại quý vị vào bản tin ngày mai.